Đây là đàn của chó Poodle, con bố là Chihuahua. Đây, con này thì là giống bố, lông Chihuahua. Rồi, anh cầm một tí thôi, không có nằm rì cả. Thôi sang đây, tứ túc mai hoa, thạch sùng bám ức. Hai con giống bố, hai con giống mẹ. Đây là con đực giống mẹ tiếp. Ăn no ngủ kỹ. Đây là thanh niên giống bố. Con này là con giống với lại bố tim bơ nhất. Chín 10 ngày gì đấy, không nhớ chính xác, còn đang chưa mở mắt. Mà nhìn nó đã to như thế này rồi. Đây. Coi như là nó dài gần gấp đôi cái hộp chibi. Con này thì có cái chấm ở trên đầu, rất là có tướng. Chấm trắng ở trên đầu. Lông đẹp, mặt lớn lên sẽ là mặt kiểu của Chihuahua. Hai kiểu mặt nó khác hẳn nhau nhé. Đây, như bạn này thì là mặt Poodle. Đây thì Chihuahua. Đây, anh em ruột đấy, hai anh em ruột. Mà sau này lớn lên thì ai nhận ra được chúng nó là anh em ruột. Đây là đúng gọi là hai anh em ruột, một đứa thì Chihuahua và một đứa thì Poodle này. Hai con đực giống bố đều rất đẹp, đều có chấm ở trên đầu, trên trán. Rồi được rồi, sang đây, yên để bé nó một tí. Bạn này thì rõ nét ở bốn cái chân chấm trắng, chân đeo bít tất trắng. Bạn này thì cũng vậy nhưng mà nhạt hơn. Mẹ căng sữa cho nên là cho con nó lớn nhanh. Nhìn cái đuôi to hơn chân. Thôi nằm ra ngủ đi, không ăn nữa, bụng còn đang no này mà đã ăn cái gì. Nằm ra à, hai đứa nào, nằm ra ngủ đi. Thôi sang đây rồi.